Hello anh em, chào mừng anh em đã đến với Wepath Sử Ký. Trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng theo dõi về trận đánh San Francisco 0028 giữa các thế giới cũ và thế giới mới để xem cục diện của chiến trường này như thế nào và kết quả của nó ra làm sao sau ngày đầu tiên chúng ta quan sát chiến trường. Trận chiến San Francisco Legendary 0028 diễn ra từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 24 tháng 8 năm 2022, là một trong các hoạt động quân sự lớn của Wepath giữa các thế giới cũ và thế giới mới trong tiến trình chiến tranh City 4. Tham gia trận chiến này có các đại diện từ các máy chủ cũ là 1369 và các máy chủ được cho là mới hơn 12, 14, 15, 16. Bối cảnh: ngay sau khi chứng kiến sự chia cắt rất bất ngờ của nhóm thế giới mới khi S11, S13, 18 và 19 được tham chiến San Francisco sớm hơn đến 2 tuần, các nhà lãnh đạo của nhóm 1 đến 16 đã đồn đoán về nhiều khả năng hai đại diện thế giới này sẽ va chạm với nhau trong lần City 4 này. Trong đó, lực lượng mạnh nhất của đại thế giới cũ là cụm tập đoàn Liên quân 1679 đã làm mưa làm gió ở khu vực này từ lâu. Bên kia chiến tuyến là mối liên minh lương duyên mới được hình thành giữa S14, S12 và S15 cũng đã khẳng định được vị thế của mình. Các nhà ngoại giao được cử đi khắp các bàn đàm phán, các điệp viên tình báo liên tục đưa các tin tức về nội bộ của các máy chủ. Trên khắp các bàn đàm phán, các bên rất cầm chừng khi chỉ có các bái bắt tay xã giao với nhau. Nhưng hiển nhiên các bên đều đã ngầm hiểu đối thủ của mình là ai trong số những gương mặt tại đây. Để nói về kế hoạch chạy đua vũ trang cho vòng loại ở vòng chiến trường này sẽ khá là dài với nhiều chuyện thâm cung bí sử, như sự kiện Damascus tại S12, cuộc di cư lớn của S5 hay chị em cây khế của S4. Phần này xin nhường lại cho độc giả để có thể tìm hiểu thêm. Dù sao thì thông tin về chiến trường cũng đã được đến theo kế hoạch và hai cực của trận chiến cũng đã được định rõ. Thế giới cũ đấu tay đôi với thế giới mới. Binh lực hai bên. Để tiện theo dõi, tác giả xin chia hai thế giới thành phe xanh và phe đỏ. Phe đỏ bao gồm các thế giới cũ 1369, phe xanh gồm các thế giới mới bao gồm 12, 14, 15 và 16. Kế hoạch của phe xanh: bản đồ San Francisco lần này được chia ra khá là hợp lý. Theo đó, các phương diện quân có thể giao đấu 1-1 ngay từ vòng đầu mà không gặp phải khó khăn gì. Tuy nhiên, do xác định ngay đối thủ trọng tâm của lần này, phe xanh đã lên kế hoạch đưa hai phương diện quân của WTF và HPR xuống vùng đông nam của San Francisco nhằm tạo thế gọng kìm kẹp vị vua già S1E lại, bỏ lại RR ở đằng sau. Trong khi đó, T1 sẽ giao đấu với NMS của chiến trường Tây Bắc. NVX sẽ có nhiệm vụ chăm sóc Grace ở chiến trường Đông Bắc. Kế hoạch của phe đỏ: theo dự báo từ các anten tình báo, S1E đã dự đoán trước được cuộc chạm trán với hai phương diện quân HBR và WTF. Sau hội nghị cấp cao giữa các tướng tá quân đội của S1E, tư lệnh White King đã đưa ra kế hoạch đánh địch như sau. Nhiệm vụ trước mắt của S1E sẽ là ngăn chặn quân đội WTF vượt sông. Trong trường hợp quân đội WTF thiết lập được hành lang này, nó sẽ đẩy S1E vào tình trạng bị bao vây và khó có một cuộc tấn công công phá vây nào có thể giải thoát được. Và chỉ vài giờ trước khi San Francisco mở ra, cố vấn quân sự Trung tướng EEE đã đưa ra những phân tích để chỉ rõ các tình huống nguy hiểm. Đối phương sẽ bằng mọi giá để tổ chức một đòn tấn công qua cầu phía Bắc. Nếu điều này xảy ra thì có nghĩa là cụm tập đoàn quân phía Bắc sẽ bị cô lập. Họ cũng huy động một lực lượng lớn để tấn công ở giữa mặt trận của chúng ta nhằm chiếm cái cây cầu phía Nam. Nếu đòn tấn công này thành công thì toàn bộ phần Tây của trận tuyến của cụm tập đoàn quân phía Bắc sẽ bị đe dọa. Với sự vượt trội về xe tăng của đối phương trong khi đột phá, chúng ta sẽ không thể thiết lập được tuyến phòng thủ tin cậy ở phía Nam cây cầu này. Với tình thế như vậy, tôi đề xuất với ngài rằng cần phải bày binh bố trận ở ngay cây cầu phía Bắc, đường tới pháo đài của chúng ta. Những lời tấu bày thống thiết nhưng rất phù hợp của thượng tướng này với thực tế của mặt trận đã không thể lọt được tai của White King. Diễn biến trận đánh: đợt tấn công quân đội phe xanh mở màn vào ngày 26 tháng 7 bằng các mũi tấn công đã được lên kế hoạch. Ở mặt trận Tây Bắc, cơn cuồng phong mang tên TO1 đã chứng tỏ rằng mình không phải là hữu danh vô thực khi càn quét hết các đơn vị xe tăng của NMS, một mạch tiến thẳng tới vị trí định sẵn, hoàn thành sứ mệnh được giao rất nhanh chóng. Ở mặt trận Đông Bắc cũng không khác biệt là mấy. Sau một vài giờ chiến đấu loạc quạc,
phương diện quân NVX cũng đã tái thiết được cho mình đại bản doanh ở vị trí đắc địa bên kia cầu. Trong khi đó, đại tướng Bodro Bellery đã lựa chọn xây dựng bộ tư lệnh quân khu của Reds tại Bình Nguyên chiến lược, trước cửa ngõ ra vào của vùng an toàn. Nếu xây dựng thành công, đây là vùng dễ thủ khó công vì hai bên đều là núi đá cao, đường nhỏ hẹp. Đoán trước được ý đồ, Thượng tướng C. Razor Ellis đã cử tập đoàn quân tiến đánh phủ đầu. Sau 2 giờ chiến đấu giằng co, Reds đã thất thủ. Sau khi bị mất Bình Nguyên, quân đội Reds gấp rút chuẩn bị một đòn phản công lớn nhằm mở thông tuyến cửa ngõ ra vào nhà mình. Theo các tài liệu được NVX ghi chép lại, tại hướng Tây của Reds, 16 tập đoàn quân của Reds đã ném vào trận phản công lần này. Tuy nhiên, mọi nỗ lực của họ đều bất thành. Và sau khi hoàn thành nhiệm vụ đánh chiếm Bình Nguyên, phương diện quân NVX đã ra lệnh tiến công dọc theo con sông, tiến tới dãy núi của Reds, hình thành tuyến tiến công mới bên sườn của cụm quân xung kích Reds nằm ở giữa safe zone. Ở mặt trận Đông Nam là nơi diễn ra các trận đánh rất ác liệt giữa phương diện quân HBR, WTF và S1E. Ngay từ thời khắc đầu tiên, tư lệnh Willie Thomas của HBR đã ra lệnh cho tất cả các máy bay chiến đấu hành quân ngay lập tức tới địa điểm chỉ định. Quá trình hành tiến không vấp phải sự kháng cự quá lớn nào của S1E. Nếu như ở mặt trận phía Bắc, quân đội HBR đã đạt được mục tiêu của mình, thì ở cánh phía Tây của mặt trận này, phương diện quân WTF đang thực hiện kế sách Dương Đông kích Tây, một trong 36 kế của binh pháp Tôn Tử. Để thực hiện kế hoạch này, Thiếu tướng Ai Không Ngu đã đưa ra một vài đơn vị quân đội để tiến đánh cầu Nam, với mục tiêu là giả như WTF có ý định chiếm đánh cây cầu này. Cuộc tiến công như thật đã khiến S1E sập bẫy. Tham mưu trưởng quân lực S1E Chris Hanba theo đúng kế hoạch bật dựng đại bản doanh ngay chân cầu để chặn đường tiến của WTF. Nào ngờ rằng ngay lúc đó, tướng Ai Không Ngu tung sư đoàn xe tăng hạng nhẹ và hạng trung còn mới tinh ra phản kích vào cây cầu phía Bắc. Các trận đánh ác liệt đã diễn ra suốt 3 tiếng đồng hồ ở trên bờ Tây của con sông này. Tình thế khẩn cấp buộc tướng Chris Hanba đã phải có những giải pháp quyết liệt. Nhận thấy không còn khả năng tấn công vào biên sườn của cụm tập đoàn quân WTF đang chặn ở bên kia cầu, ông đã điều động 19 tập đoàn quân xe tăng từ đại bản doanh đến để trợ chiến. Các lữ đoàn pháo chống tăng và một số tiểu đoàn súng cối cũng đã được huy động. Ngoài ra, tại đây quân đội S1E đã gặp phải sự tấn công ác liệt nhất của WTF với lực lượng khoảng 45 sư đoàn xe tăng và hơn 12 sư đoàn pháo tự hành đã được thiết lập chuẩn bị sẵn. Trận đấu tăng pháo ác liệt diễn ra suốt từ sáng đến trưa ngày 26 tháng 7 trên khu vực hạ lưu con sông này. Đã có lúc xe tăng của S1E đột nhập được vào phòng tuyến và uy hiếp sở chỉ huy của WTF, nhưng các xe tăng này đều đã bị lữ đoàn xe tăng cận vệ số 2 tiêu diệt. Trước những trận đánh giằng co của cả hai bên trên tuyến sông này, Bộ Tổng tham mưu quân đội HPR nhận thức được sự nghiêm trọng của tình hình và đã có các biện pháp bố trí lại binh lực. Tư lệnh Willie Thomas đã ra chỉ thị đồng ý với cái đề xuất của Bộ Tổng tham mưu, yêu cầu tập đoàn quân xe tăng xung kích do đại tá Maddox chỉ huy phải có mặt tại đây để hỗ trợ cho phương diện quân WTF xây dựng đại bản doanh của mình. Tình thế mặt trận ngay lập tức có sự thay đổi hẳn khi quân đoàn xe tăng do đại tá Maddox đến khu vực tác chiến. Chiều ngày 26 tháng 7, quân đội S1E buộc phải tạm ngừng tấn công khi mất đến hơn 220 sư đoàn xe tăng. Trận đấu tăng pháo ngày 26 tháng 7 đã làm suy yếu một phần cánh quân xung kích của S1E, và theo thống kê chưa chính thức, S1E đã thiệt hại hơn 30 vạn đại quân. Nhưng bên kia chiến tuyến, tổn thất cũng nặng nề không kém. Và theo đài báo Webpath Việt Nam, số chiến phí hai bên bỏ ra cho cuộc chiến này đã lên đến hàng tỷ đô la. Sau khi đạt được thắng lợi tại cây cầu phía Bắc, Highway to Hell đã có cơ sở để xác định các hành động tiếp theo cho quân đội của mình theo như các đề xuất của trước đó của nguyên soái V.N.A. Leacock và tướng Ai Không Ngu. Trong mệnh lệnh ban hành cuối ngày 26 tháng 7, Highway to Hell đã đồng ý chính thức cho phương diện quân WTF mở một mũi đột kích lên bộ tư lệnh của S1E. Ngay khi nắm chắc rằng tập đoàn quân sẽ giành trên phần thắng, tướng Ai Không Ngu đã đi trước Highway to Hell và có một hành động rất mau lẹ. Chiều ngày 26 tháng 7, ông đã gửi một bức điện hỏa tốc cho tướng Chris Hanba, tư lệnh quân đoàn chim mồi. Cảm ơn ngài vì đã thực hiện theo đúng kế hoạch. Ngừng chiến đấu tại khu vực này, cây cầu này, tập trung ngay tức khắc các lực lượng hướng lên cầu phía Bắc và đột kích phía Nam dọc theo con sông này. Đến cuối ngày 26 tháng 7 năm 2022, lực lượng chủ yếu phải chiếm được các ngôi làng xung quanh của phòng thí nghiệm chiến tranh của S1E. Mũi tiến công của quân đoàn cơ giới xung kích của WTF đã làm rung chuyển cả hệ thống phòng thủ của tập đoàn quân S1E trong một thời gian. Vì không dự kiến trước được hướng đánh này,
quân S1E trở nên bị động và hành động không có tổ chức. Các lữ đoàn xe tăng và cơ giới của phe xanh đã đánh tan các cứ điểm của quân S1E. Chiều ngày 26 tháng 7, các đội tiên phong của quân đoàn cơ giới xung kích đã giải phóng vùng đồng bằng và tiến ra bờ sông. 13 giờ UTC ngày 26 tháng 7, sau một trận công kích dữ dội, quân S1E bị quét sạch khỏi khu vực này và đến đây bộ chỉ huy của S1E đang bốc cháy dữ dội. Lợi dụng đà thắng lợi do cuộc đột kích của quân đoàn cơ giới tạo ra và việc quân đội S1E tập trung lực lượng để xây dựng lại bản doanh của họ ở trong vùng an toàn, quân đội WTF đã tiến hành nối liền 2 cây cầu và củng cố hậu phương vững chắc về sau. Kết quả, ngày đầu chiến dịch đã đem đến thắng lợi rất lớn dành cho phe xanh. Bằng việc thực hiện các chiến thuật kế sách hợp lý, quân đội phe xanh đã kiểm soát phần lớn lãnh thổ trên bản đồ và các tuyến xuất phát có lợi, các đầu mối giao thông và các tuyến đường thuận tiện cho việc di chuyển quân đội ra khắp các mặt trận. Nhưng để có được lợi thế này, quân đội WTF và HBR đã phải trả cái giá rất lớn về sinh lực và phương tiện, nhưng vẫn còn có những mối nguy hại từ vị trí địa lý của phòng thí nghiệm chiến tranh của S1E. Đánh giá, các trận đột kích nhanh và mạnh của phương diện quân WTF theo hướng Bắc xuống Nam đã phần nào gây ra bất ngờ lớn cho Bộ Tổng tư lệnh S1E và kể cả White King. Mặc dù điều này đã được tướng Yi, nguyên cố vấn tham mưu trưởng, cảnh báo trước. Trong khi quân S1E cố gắng dồn lực lượng để giữ đầu mối giao thông, họ đã để hở hướng Bắc, khi giao hướng này cho những binh đội chỉ còn là tàn quân của phòng thủ. Mặc dù có đủ lực lượng để đánh chiếm cây cầu phía dưới, nhưng Bộ Tư lệnh phương diện quân WTF đã có cố ý chờ cho đến khi xe tăng của S1E tiến gần đến cầu, uy hiếp toàn bộ tuyến phòng ngự rồi mới nổ súng tấn công cây cầu phía Bắc. Vì vậy, cụm phòng ngự kiên cố này của quân S1E đã sụp đổ chỉ sau vài giờ công kích của liên quân HBR và WTF. Vẫn như trước đây, Bộ Tư lệnh của cụm tập đoàn quân trung tâm S1E cho rằng quân đội phe xanh sau khi chiếm được địa bàn sẽ nghỉ ngơi, bổ sung quân số, đạn dược, vũ khí, nhiên liệu rồi mới tiếp tục tấn công. Trong khi đó, với lực lượng dự bị hùng hậu và tiềm lực hậu cần dồi dào được tích lũy và chuẩn bị kỹ lưỡng trong 3 đến 4 tháng trước chiến dịch, quân đội phe xanh có khả năng kéo dài chiến dịch của họ lâu hơn mà họ không cần phải tạm dừng để xốc lại lực lượng. Điều đó là điều mà Bộ Tổng tư lệnh lục quân S1E đã không tính đến khi hệ thống tình báo của họ không thể tìm được các tin tức về việc hàng ngày có hàng chục chuyến tàu hỏa vận chuyển người, xe tăng, súng pháo, đạn dược từ hậu phương xa xôi của HBR đi thẳng ra mặt trận trên những con đường xanh. Những con đường đó hoàn toàn thông suốt và chỉ có tín hiệu xanh, không có tín hiệu dừng màu đỏ. Sau khi mặt trận này sụp đổ, các tướng lĩnh của thế giới cũ có lẽ đã không còn có tâm lý coi thường, đánh giá thấp đối phương. Xét từ góc độ chiến thuật, cuộc phòng ngự của S1E trước 2 phương diện quân HBR và WTF xứng đáng là coi là thần kỳ và nhận được sự tôn trọng của cộng đồng quốc tế. Hiếm có phương diện quân nào có thể trụ được lâu đến như vậy. Cuộc chiến ở San Francisco 0028 mới chỉ diễn ra có 1 ngày. Vẫn còn rất nhiều tình tiết và chi tiết đáng được ghi nhận vào lịch sử hơn nữa. Kính mời quý độc giả follow hashtag để theo dõi thêm tình hình. Tình tiết có liên quan khác. Quân đội RR được một phen hí hửng khi đã có thể chứng minh được thực lực của mình bằng việc 1 chọi 1 với WTF ngay từ đầu. Tuy nhiên, ngay từ thời điểm xuất phát, RR đã rất háo hức vác súng lên vai và hành quân đến điểm tập kết. Nhưng lạ thay là không có lấy một bóng dáng quân đội nào của WTF ra nghênh chiến. Và từ đó, cuộc đấu võ đã biến tướng thành các võ mồm trên các tờ báo về webpage Việt Nam. Và chi tiết ra sao có lẽ độc giả là người hiểu rõ nhất. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye!